Chào mọi người, chào mừng đã đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau bước vào một câu chuyện thực sự sởn gai ốc nhưng cũng cực kỳ hấp dẫn. Một nơi mà khoa học hiện đại với tất cả máy móc tối tân nhất cũng phải cúi đầu trước những bí ẩn tâm linh sâu thẳm. Chuyện là thế này, tại chùa Đậu ở Việt Nam có một nghịch ý đáng kinh ngạc đã tồn tại suốt 400 năm qua. Nơi đây đang lưu giữ nhục thân, hay nói cách khác là thi thể nguyên vẹn của hai vị thiên sư từ tận thế kỷ 17. Sự tĩnh lặng bao trùm lên hai di hải này mang một sức mạnh kỳ lạ, nó gần như thách thức và phá vỡ mọi định luật phân hủy tự nhiên mà chúng ta từng biết. Được rồi, thử cùng suy luận về chi tiết này nhé. Làm thế nào một cơ thể con người trải qua gần 4 thế kỷ lại có thể nguyên vẹn từ da bọc xương cho đến tận não bộ bên trong, nhất là giữa cái thời tiết nhiệt đới gió mùa lúc nào cũng ẩm ướt khắc nghiệt, không hề có một giọt hóa chất tẩm ướp nào, cũng không có quá trình rạch mổ, hút bỏ nội tạng như cách người Ai Cập cổ đại hay làm. Bí ẩn cốt lõi này chính là tâm điểm đã làm đau đầu giới y khoa và cả các nhà khảo cổ học trong suốt nhiều thập kỷ qua. Nhìn lại lịch sử một chút để chúng ta thấy được toàn cảnh. Ngôi chùa này vốn đã có tuổi đời lên tới 1.800 năm, nhưng câu chuyện của chúng ta thực sự bắt đầu vào những năm 1630, thời điểm mà hai vị thiền sư bắt đầu bước vào trạng thái thiền định vĩnh viễn, và chặng đường 400 năm sau đó không hề tĩnh lặng đâu. Các ngài đã phải trải qua một trận lụt lịch sử tàn phá vào năm 1893, rồi sau đó chấn động giới khoa học với đợt kiểm tra X-quang vào năm 1983, và trải qua một cuộc đại tu phục chế vào năm 2003. Đúng vậy, một hành trình sinh tồn phi thường vắt ngang qua nhiều thế kỷ. Thực ra, chìa khóa của cơ chế bảo quản sinh học này đã được kích hoạt từ rất lâu trước khi các ngài viên tịch. Hai vị trụ trì, thiền sư Vũ Khắc Minh và Vũ Khắc Trường, vẫn được dân gian kính cẩn gọi là những nhà sư rau. Các ghi chép lịch sử cho thấy họ đã áp dụng một chế độ ăn uống vô cùng khắc nghiệt, chỉ ăn đúng một bữa mỗi ngày và chỉ ăn rau cỏ tự nhiên. Quá trình khổ hạnh này vô tình đẩy cơ thể vào trạng thái ketosis và mất nước cực độ. Nói một cách dễ hiểu, họ đã vắt kiệt các mô mỡ và thanh lọc hoàn toàn vi khuẩn trong đường ruột. Nó giống như việc triệt tiêu tận gốc mọi tác nhân gây thối rữa ngay từ khi cơ thể vẫn còn đang hô hấp vậy. Và đỉnh cao của sự thấu hiểu cơ thể này nằm ở lời dặn dò cuối cùng. Thiền sư Vũ Khắc Minh đã để lại cho đệ tử một chuỗi chỉ thị nghe qua thì có vẻ lạnh lẽo, nhưng lại cực kỳ rành mạch. Này nhé, đầu tiên phải đợi đúng 100 ngày sau khi tiếng mó trong am ngừng vang lên. Thứ hai, nếu mở ra mà thấy cơ thể bốc mùi, tức là tự nhiên đã thắng thì lấp kín am lại bằng đất vĩnh viễn. Nhưng nếu cơ thể vẫn nguyên vẹn và tuyệt nhiên không có mùi hôi thì hãy dùng sơn tà bôi lên. Mọi người thấy không? Đây không chỉ thuần túy là đức tin tâm linh, đây thực chất là một bài kiểm tra sinh học vô cùng khách quan, cực kỳ thực tế và cũng rất tàn khốc. Tua nhanh đến thời hiện đại, sau hơn 300 năm những huyền thoại chỉ được truyền miệng, cuối cùng nó cũng phải đối mặt với các thiết bị đo lường của khoa học. Hãy tưởng tượng khung cảnh này, các nhà khoa học, dẫn đầu là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Cường, đã quyết định đưa những pho tượng thiêng liêng từ ngôi chùa tĩnh mịch thẳng tiến vào Bệnh viện Bạch Mai. Mục tiêu duy nhất của họ lúc đó là nhìn xuyên qua lớp sơn cổ kính để tìm kiếm bằng chứng y học cứng rắn nhất về sự bất hoại này. Và wow, những gì mà X-quang phơi bày thực sự đã lật đổ mọi lý thuyết ướp xác mà chúng ta từng biết. Xương cốt nằm hoàn hảo ở tư thế kết giả, hoàn toàn không có bất kỳ cọng dây thép hay giá đỡ nào chống trụ bên trong. Đáng kinh ngạc hơn nữa là không hề có một vết rạch phẫu thuật nào. Tim, phổi, dạ dày dù đã teo nhỏ lại nhưng vẫn nằm nguyên đúng vị trí. Thậm chí, khối não vẫn nằm trọn vẹn bên trong hộp sọ, chứ không hề bị hút ra ngoài như cách người Ai Cập vẫn làm. Không nghi ngờ gì nữa, đây là những cơ thể sinh học hoàn chỉnh 100%. 7 kg. Vâng, mọi người không nghe nhầm đâu. Trọng lượng của mỗi cơ thể lúc này chỉ vỏn vẹn đúng 7 kg. Sự bốc hơi nước tột độ qua hàng trăm năm đã rút cạn mọi độ ẩm, biến một cơ thể người trưởng thành thành một bộ khung tự chống đỡ. Chính sự khô quắt này, sự vắng bóng hoàn toàn của nước đã trở thành yếu tố quyết định để chặn đứng sự sinh sôi của mọi loại vi khuẩn phân hủy. Vậy thử đặt lên bàn cân toàn cầu xem sao nha. Bảng so sánh này sẽ cho chúng ta thấy sự vĩ đại của phương pháp tại chùa Đậu. Xác ướp Ai Cập thì phải móc hết nội tạng ra và giấu tịt trong các hầm mộ khô ráo. Xác ướp tự thân của Nhật Bản thì được bảo quản trên những vùng núi lạnh giá rợn người. Thế còn nhục thân ở Việt Nam? Còn nguyên nội tạng, bọc trong sơn ta và tồn tại thần kỳ ngay giữa môi trường ngoài trời, nơi mà độ ẩm của vùng đồng bằng sông Hồng thường xuyên vọt lên trên 80%. Thật sự không thể tin nổi. Giới chuyên môn gọi kỹ thuật phi thường này bằng một cái tên, tượng táng. Đây có thể coi là một đặc sản độc nhất vô nhị của Phật giáo miền Bắc Việt Nam. Thi thể sinh học sau khi khô quắt lại sẽ đóng vai trò như một phần lõi. Bao bọc chặt chẽ bên ngoài nó là loại sơn ta bản địa chiết xuất từ nhựa cây. Các chuyên gia phát hiện ra rằng hàm lượng tannin và nhựa cực cao trong sơn ta đã vô tình tạo ra một lớp lá chắn, chống vi khuẩn và kháng nước tuyệt đối, khóa chặt cơ thể, cách ly nó hoàn toàn khỏi bào tự nấm và cái độ ẩm khủng khiếp của môi trường. Nhưng lớp lá chắn đó không đơn giản là cứ quẹt vài đường sơn lên là xong. Nó là thành quả của đúng 14 lớp lang tinh xảo. Các nghệ nhân từ thế kỷ 17 đã trộn mùn cưa, giấy bàn, đất tổ muối mịn và vải màn cùng với sơn ta, rồi cực kỳ tỉ mỉ bồi lên 14 lớp.
Nó hoạt động như một cấu trúc ngoại cốt, một bộ xương ngoài vững chắc, giúp cái thân hình khô héo bên trong không bị sụp đổ dưới sức nặng của chính mình. Đồng thời, lưu giữ được trọn vẹn những đường nét biểu cảm trên khuôn mặt của các vị thiền sứ, một kỹ thuật quá sức thông minh. Tuy nhiên, dù hoàn hảo đến mấy thì tự nhiên và thời gian vẫn luôn tìm cách thử thách. Các tư liệu lịch sử cho thấy trận lụt kinh hoàng năm 1893 đã ngâm tượng thiền sư Vũ Khắc Trường chìm trong nước, làm bức tượng hỏng nặng và cột sống gãy gục. Rồi còn có một giai thoại khá là xót xa nữa. Một người ngoại quốc tò mò không biết thực hư thế nào đã dùng gậy bà tong chọc mạnh thẳng vào đầu gối tượng thiền sư Vũ Khắc Minh chỉ để xem bên trong có xương thật hay không. Cú chọc đó vô tình làm nứt lớp màng bảo vệ và thế là oxy bắt đầu xâm nhập. Nhận thấy nguy cơ đó, một dự án phục chế quy mô lớn kéo dài dòng dã 200 ngày đã được kích hoạt vào năm 2003. Nhìn vào nỗ lực này, chúng ta thấy một sự kết hợp hoàn hảo giữa nghệ thuật truyền thống và khoa học hiện đại. Các chuyên gia từ Viện 69 đã tiến hành khử trùng sâu, các nhà phục chế thì dùng vải màn và sơn ta để vá kín vết nứt. Thông qua phim X-quang, họ còn nắn chỉnh lại được đoạn xương tây từng bị lấp sai do những lần sửa chữa nghiệp dư trước đây. Thậm chí, lớp vàng lá cuối cùng còn được tỉ mỉ dán bên trong một chiếc màn tuyên, chỉ để đảm bảo không một hạt bụi nhỏ nào có thể dính vào lớp sơn còn mướt. Vậy để giữ gìn thành quả đó lâu dài, khoa học hiện đại đã mang đến giải pháp gì? Đó là môi trường khí trơ. Ngày nay, nhục thân của hai vị thiền sư được đặt an vị trong những chiếc tủ kính dày, bọc bên ngoài là gỗ mít truyền thống. Nhưng bên trong, khí nitơ tinh khiết được bơm đầy để triệt tiêu hoàn toàn quá trình oxy hóa. Không cần những chiếc máy hút ẩm chạy ồn ào làm phá vỡ sự tĩnh mịch của nhà chùa. Khí nitơ mang lại một sự bảo vệ hoàn toàn tĩnh lặng, bền vững, ngăn chặn vĩnh viễn sự tàn phá của thời gian. Và tầm vóc của những nhục thân này thực sự đã vượt xa ranh giới của một quốc gia. Khi tận mắt chứng kiến, giáo sư Istvan Kizeli, một nhà nhân chủng học lừng danh người Hungary, đã phải thốt lên rằng đây là một phép màu về nền văn hóa đa dạng của Việt Nam. Chúng ta phải hiểu rằng, trong tín ngưỡng Phật giáo, các ngài không phải là những xác ướp nằm đó để trưng bày. Các ngài là những xá lợi toàn thân, là minh chứng sống động nhất cho việc con người có thể làm chủ năng lượng tự thân để chiến thắng lại định luật tàn lụi của cát bụi. Mọi thứ dẫn chúng ta đến một câu hỏi cuối cùng. Khoa học có thể đong đếm được thành phần của lớp sơn ta, có thể đoạt lại sự vẹn toàn của khung xương qua những tấm phim X-quang, và có thể dùng nitơ để duy trì sự bảo quản. Nhưng không một thiết bị tối tân nào có thể đo lường hay giải mã được 100 ngày nhịn ăn và ngồi thiền trong tĩnh lặng tuyệt đối. Sự hòa quyện khó tin giữa kỹ thuật vật lý thủ công và sức mạnh tâm thức siêu việt đã giúp hai vị thiền sư đánh bại thời gian. Vậy, đâu mới là giới hạn thực sự của ý chí con người? Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích này. Hẹn gặp lại trong những chủ đề thú vị tiếp theo.